Đây kia. Đây con. Đây. Đây à? Đây con cá ăn nhá. Chết rồi. Bạn phải dìm nó xuống bạn ạ. Dìm xuống cái cục đá. Câu cá nhá. Thấy chưa? To đùng đấy á. Con to đùng này con. Nướng thịt trước chứ bạn. Nướng gần chưa? Ui thôi. Ăn này không? Hả? Thì nướng ăn nhá. Ý cho không biết mà. Chạy. Lạnh tính người luôn.